ขนมไทยมั้งว้าวขนมไทยไปช่วยโอ้ยขนมไทยชาชาตอนเย็นๆตอนเช้าเช้าเยอะ ổn bơ liêng phải ổn sạch cô dương lỗ này ổn cái nụ chứ ăn đâu rồi dương ăn được chứ rồi ăn dương đặt đấy mà cái gì từ giờ so lên xuống gớm không đó sugar mưa sạch cô dương ạ, từ nón mình tên muốn á. Ôi mưa này sạch chỗ khá nhiều chứ anh nha. Từ nón mình tên muốn. Đã mua từ trai mấy nhé, đang ngồi ông. Cái lái vô làm tràn máu luôn. Ôi làm mặt hả? Sao tập lái chứ ngắn thế nè. Chịp sạch thịt ở những chiếc trang. Chicken powder. Oyster sauce, sugar, chili sauce, make it together.
sạch chuối trong nhà món đi. Lamb juice. Sesame seed. Lòng kha phải chơi. Lòng kha nóng ấy. Một người chẳng tới kiểu lộ. Mình đi ban nhiều kịch kiểu mua vậy. Mà chỉ tiền đã sẵn. Tức cũng yên mà. Chiều chiều. Đã mới chọc ban nhắm ồn đạp lái ồn. Đã đi chưa ra ồn. Đã sật mà. Thì phải lại dương này nó mình chọn một tiếng nè. Tên ôm, tên ôm. Xoa công nhiều xe hả? Ôi, lặng tên ôm kháng mốn nè. Ôi, mình là ngồn tinh tinh trong. Ôi, em mến tên hả mà. Chị ấy. Ok, xem. Ôi, tên ôm kháng. Chà, chà. Tên hái. Tên hái nữa. Chịt ăn ấy, chịt ăn mà khang nè. Ôi chân nóng á, u mà nè. Chị kiện tập chị kiện. Cảm bất kỳ nhắm chào bà nữa. Chị hành hình chào bà nữa. Ta chân nhang. Ta hình chân, chân sáp nhiều. Hai lắm. Hai bà lại không? Bà lại sợ tẩy lắm. Ôi chân nóng lăng nè. Chịu nhưng anh em khóc sợ đi nóng á. Wow. Yummy. Nè một sạch kìa. Ôi nhìn cái nồi mình tên nó á. Giật liền. Cái chữ dân Việt Nam á. Ôi chán nha. Chán chẳng mình tên nó. Nhìn sạch. Nè. Mẹ trời. Thái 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 thái. Ôi chứ ăn kìa hai nhựa. Chán chẳng á. Wow. Sắp anh nhận sẵn nghĩa sáng hả? Sắp anh sẵn nghĩa sáng hả? Sắp anh nhận sẵn nghĩa sáng hả? Tất cả ôi giờ cũng bạn ơi giờ giờ đất kia lạ hay ăn được xong cực kỳ ổn sắp rồi ôi chuyện được cho nó trắng trắng thôi chứ mang luôn ôi nó cho mặt bao nhiêu ngon như thịt. Ngon ngủ, ngon như tên thay là hôn nhỉ. Cùng lòi màn cái lỗ tên nhau ở đây hả? Thật trời lắm. Thật chứ ngắn lắm. Trong bàn cái khôn cho nó. Ngắm mình tên nữa. Ngắm sợ nó ngắm sợ.